Hello mọi người và chào mừng mọi người quay trở lại với channel của mình. Video ngày hôm nay thì mình sẽ swatch và review cho mọi người 10 màu son mà mình yêu thích nhất của MAC. Mình nhớ là hồi xưa có từng nói là không thích son MAC cho lắm, nhưng mà bây giờ thì mình thấy son MAC bắt trend khá là tốt và còn cho ra những dòng son có chất son khá là đẹp. Thế nên là chúng mình cùng bắt đầu vào với video luôn thôi nhé. Đầu tiên thì mình có hai cây son dòng matte lipstick. Cá nhân mình thì không phải là fan quá lớn của dòng son này, vì tuy chất son lên màu rất là chuẩn và mịn nhưng mà son lại rất là khô, kể cả sau khi thoa son 2 đến 3 phút. Nên là khi mà sử dụng thì mọi người nên dưỡng thật là kỹ. Và thú thật là chất son của dòng son lì này cũng khác nhau tùy màu. Chẳng hạn như màu Velvet Teddy này thì chất son ở mức ok, tuy son khô nhưng mà lên môi rất mịn và mướt. Và tuy là màu son nhạt nhưng mà son không bị bột và che phủ nền môi cũng ok. Màu son này thì khi sử dụng mọi người nên đi kèm một chút make up hoặc là sử dụng màu này làm base cho một cây son khác ở lòng môi. Màu tiếp theo, Taupe thì là một tông nâu ánh cam dễ sử dụng hơn. Cả hai màu son này thì đều hợp với các bạn mà có warm undertone. Màu Taupe này thì dễ dùng hơn tại vì không yêu cầu make up quá cầu kỳ khi đi kèm. Bạn này thì lên môi rất là mịn và màu son cũng đậm và chuẩn. Các bạn nào mà ưa thích các style Tây hay là những màu son trầm đậm thì đừng nên bỏ qua Taupe. Ngoài ra thì màu son này dùng để đánh lòng môi cũng rất là hợp. Và mình thấy là màu son này là một trong những cái màu son đáng mua nhất của MAC nha mọi người. Tiếp đến thì mình có hai dòng son là dòng son Cream Sheen và dòng son Satin. Dòng Cream Sheen thì có một lớp bóng rất là rõ ràng, chất son cũng siêu mịn và mềm môi, sẽ phù hợp với các bạn mà có môi khô hay là dễ bị chóc vẩy. Son lên màu thì cũng rất đậm chuẩn, không hề khó chịu hay là có cảm giác của sáp ở trên môi như là dòng son lì. Crime in Your Coffee là một tông rất là Tây nhưng mà mình khuyên là mọi người nên có một chút make up đi kèm. Nó cũng khá là giống với tông MLBB Rosewood yêu thích của mình nhưng mà sắc tím lại khá là trội nên là sẽ đẹp nhất nếu mà mọi người make up nhẹ một chút nhé. Why does it hurt so bad? So bad to lose something I never had, never had. Are you a memory, lucid dream? Pinch me. Tiếp đến thì là dòng son Satin và màu mình có là Retro. Đây là một tông đỏ hồng phiên bản trầm và bớt sến hơn. Bạn này thì không hề kén da, các bạn da sáng hay da ngăm đều có thể sử dụng được mà không cần make up đi kèm. Nói chung là nếu mọi người đang muốn tìm mua một cây son có thể sử dụng vào mọi dịp thì mình nghĩ là mọi người nên tham khảo qua màu này tại vì nó rất là đẹp và sang. Chất son Satin thì là một trong những chất son MAC yêu thích của mình. Nó không quá dày, độ lên màu tốt và ở trên môi cũng thoải mái. Tuy là chất son Satin nhưng mà finish của nó thiên hướng lì hơn là bán lì. Khi mọi người apply full môi thì mới thấy một chút bóng. Nhưng mà nói chung là mình rất là ưng cái finish này và son ở trên môi thì không quá khô. Thế nên là mình nghĩ đây là một chất son đáng để mọi người tham khảo qua nhé. Tiếp đến thì chúng mình có dòng son yêu thích nhất của mình đến từ MAC, đó chính là dòng son Powder Kiss Lipstick. Bạn này thì có một cái finish lì bột nhưng mà chất son lại mềm mịn, độ lên màu ở mức tốt nhưng mà cần chồng nhiều lớp. Nếu mà để so sánh thì mình thấy chất son của bạn này khá là giống với dòng son Last Powder Lipstick của BBA, nhưng mà chất son thì mềm mịn và mềm môi hơn. Màu đầu tiên mình có là Kinda Sorta, là một màu mà mình thấy siêu đẹp nhưng mà không được xuất hiện nhiều lắm ở trên mạng xã hội. Mình hay sử dụng các màu son như thế này với mặt mộc kèm theo một chút phấn má, và nếu mà hôm nào cầu kỳ hơn nữa thì cũng có thể kèm một đường eyeliner mảnh là đã rất là xinh rồi. Màu này thì đúng kiểu MLBB và kể cả mọi người có đánh full môi như thế nào thì màu son vẫn khá là nhẹ nhàng, tại vì màu son thì sẽ lên không hardcore như là các dòng son khác mà rất là nhẹ nhàng tình cảm. Tiếp đến thì là một màu đã quá là hot rồi nhưng mà mình vẫn phải bỏ vào list tại vì mình cũng rất là thích cái màu này, đó chính là Devoted to Chili. Đây là một màu đỏ đất phiên bản có đánh mấy thì cũng nhẹ nhàng. Và như mình đã nói thì một điều kỳ diệu của dòng son Powder Kiss này là dù màu có là tông đất hay là tông trầm đậm tới đâu thì khi mà đánh lên thì mọi người vẫn sẽ cảm thấy nhẹ nhàng và dịu dàng hơn tại vì chất son rất là mỏng. Với một tông đỏ đất như thế này thì mình cũng không cần phải nói mấy đâu tại vì mọi người đi đâu cũng có thể sử dụng được và cả da sáng tới da ngăm đều sử dụng tốt hết. Đặc biệt mình sẽ recommend cho các bạn học sinh nếu mà thích màu đất thì cực kỳ nên tham khảo qua tông này tại vì nó sẽ vẫn đúng style đất nhưng mà không làm bạn bị già đi. I think I remember that you were mine. I'm not sure. Cuối cùng thì là Turn to the Left, một tông nâu lạnh cực kỳ lạ và ma mị. Cá nhân mình thì nếu mà không make up thì sẽ không dùng cây son này tại vì nó sẽ làm khuôn mặt của mình bị già đi và nói chung là không ăn ý.
Nên là với tông màu này thì mình sẽ chỉ dùng khi mà mình make up hoặc là dùng làm son đánh lòng môi thôi. Nếu mọi người ưa chuộng cái style make up đậm hay là thích những màu son đậm ấy thì mình sẽ recommend mọi người mua màu này. Ngoài ra thì màu son này cũng là một màu son rất là thích hợp để mix lòng môi nhé. Deja vu strings me along. Put you in a music box, try to move on. You're still playing heartstrings and I'm still singing your song. Và nếu đã có dòng Powder Kiss thỏi thì sẽ không thể thiếu dòng Powder Kiss kem rồi đúng không? Với dòng son Powder Kiss Liquid Lip Color này thì mình có 3 cây mà mình đặc biệt yêu thích. Đầu tiên thì là Fashion Emergency. Màu son này thì khá là giống với Retro nhưng mà ở dạng son kem. Màu son này thì như mình đã nói rất là đẹp và dễ sử dụng với mọi tông da. Và với chất son thì mình thấy nó khá là giống với chất son Velvet của Hàn nhưng mà mịn và mượt hơn rất là nhiều. Chất son bám vào môi rất là tốt và màu lên cũng mịn và đậm chuẩn. Son còn có độ che phủ rãnh môi cực kỳ tốt nữa, thế nên là bạn nào mà có nhiều rãnh môi ấy thì cũng có thể tham khảo qua. Màu thứ hai mà mình có là Pretty Pleats, một tông màu nâu đỏ cực kỳ ma mị và siêu đẹp luôn. Màu son này thì có cả sự pha trộn của màu nâu này, màu đỏ và màu cam nên là sẽ rất là phù hợp với các bạn mà có warm undertone. Các bạn nào mà ưa thích những cái make up trầm đậm như thế này ấy, thì cực kỳ nên thử màu này nhé. Và cuối cùng thì mình có một cây son màu xanh tên là Good Jeans. Khi mà nhắc tới MAC thì mình hay nghĩ tới những tông màu độc và lạ. Thế nên là mình đã tìm mua được màu son màu xanh này. Bạn này thì thực sự là rất là khó đánh luôn. Mọi người khi mà sử dụng sẽ cần đi kèm make up và nó cũng sẽ làm xỉn men răng của mọi người rất là nhiều. Tuy nhiên thì mình không thể phủ nhận là màu son này cực kỳ lạ và độc. Nên đây là một trong những tông màu son mà làm mình siêu ấn tượng. Hope you grinning while you watch your bros on some sofa sunny shit to brighten up a wounded soul. Honest, you the penny, pick it up like Chevy, New Age Machiavelli, disagree, don't tell me, now you in infinity, we 98, trust that he be good. Chắc là trong tương lai thì mình sẽ có thêm những tông màu khác nữa. Nhưng mà tạm thời thì đây là top 10 các thỏi son MAC mà mình thích nhất. Nếu mà chưa thử qua son MAC thì mình nghĩ là mọi người nên thử đầu tư một cây. Tại vì mình thấy là son cũng khá là tây và dễ dùng. Còn đâu thì đấy là kết thúc cho cái video ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã xem video đến đây và mình sẽ hẹn gặp lại mọi người vào các video sau của mình nhé. Bye bye!